Xin chào các bạn, mình tên là Thùy Dung, năm nay mình 30 tuổi và mình đang là một tư vấn viên về kiểm soát cân nặng khoa học. Mình muốn làm chuỗi video ngày hôm nay để giúp cho các bạn kiểm soát được cân nặng lành mạnh và khoa học. Ngày hôm nay mình chia sẻ với các bạn thêm một số thông tin về vấn nạn thừa cân béo phì hiện nay. Thì theo thống kê ở Việt Nam thì tỷ lệ người thừa cân béo phì đang tăng cao hơn 38% trong những năm gần đây. Và các bạn cũng biết thừa cân béo phì cũng gây nên nhiều bệnh lý rất là đáng quan ngại, ví dụ như là suy giảm hệ miễn dịch và các vấn đề về xương khớp, các vấn đề về tim mạch và tiểu đường, thậm chí là stress, trầm cảm và kể cả nguy cơ mắc ung thư rất cao. Và để ngăn chặn được vấn nạn này thì sẽ có những cái yếu tố ảnh hưởng trực tiếp đến kiểm soát cân nặng. Đó chính là đầu tiên là ăn uống, thứ hai là vận động, thứ ba là về lối sống và tinh thần của các bạn. Thì các bạn cũng thấy là có rất nhiều người tập luyện hì hục nhưng mà cũng không sở hữu được vóc dáng như mong muốn. Đó là bởi vì việc kiểm soát cân nặng bị chi phối 60% bởi việc ăn uống và 30% là việc tập luyện, 10% còn lại là lối sống và tinh thần của các bạn. Vậy thì với cái mong muốn là giúp đỡ cho các mẹ và các bạn lấy lại được sự tự tin và vóc dáng của mình khỏe và đẹp, thì Dung quyết định khởi động chuỗi dự án Happy Mom để chia sẻ những kiến thức về ăn uống khoa học và tập luyện để cho các mẹ và các bạn có được vóc dáng thon gọn săn chắc. Và bây giờ mời các mẹ và các bạn cùng đón xem video đầu tiên của Thùy Dung, 5 bí quyết để kiểm soát cân nặng bằng việc ăn uống để duy trì được vóc dáng một cách khoa học và dài lâu. Xin mời các bạn. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ 5 bí quyết để giúp các bạn ăn uống làm sao để giữ được vóc dáng của mình lâu dài. Bí quyết số 1 đó là ăn đúng giờ và không bỏ bữa. Có một cái điều nghịch lý rằng là các mẹ và các bạn càng bỏ bữa thì các bạn lại tăng cái việc tích lũy mỡ thừa nhiều hơn. Bởi vì sao? Đầu tiên, khi các bạn bỏ bữa thì các bạn có xu hướng ăn nhiều hơn so với bữa kế tiếp. Bởi vì sao? Bạn đã bỏ đói cơ thể, bỏ đói tế bào của mình và bạn ăn nhiều hơn ở bữa sau, thì cái việc dư thừa năng lượng là điều chắc chắn. Và tiếp theo đó là, bạn có biết không, khi bạn ngủ, năng lượng cần cho việc trao đổi chất, giữ ấm cơ thể và các nội quan bên trong hoạt động sẽ tốn gấp 3 lần so với năng lượng mà các bạn thức cho việc ví dụ như là chạy nhảy, tập luyện thể dục, đi lại, vân vân. Cho nên các bạn cần tập trung vào việc để nâng cao sức khỏe của các nội quan bên trong hơn là việc các bạn tập luyện quá sức để đốt những cái lượng mỡ dư thừa. Thì việc đó nó sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều. Các bạn chú ý nhớ là ăn phải đúng giờ và không được bỏ bữa. Như vậy thì việc kiểm soát cân nặng của mình mới trở nên dễ dàng và khoa học hơn. Và bí quyết thứ hai đó là ăn đủ chất xơ. Cụ thể là 400 cho đến 720g một ngày. Các bạn biết không, chất xơ là một chất vô cùng cần thiết cho quá trình kiểm soát cân nặng, bởi vì chất xơ làm giảm hấp thu chất béo ở ruột non và giảm hấp thu cholesterol cũng như là tinh bột đường, giúp cho các bạn không bị gia tăng cái việc thừa mỡ. Và ngoài ra chất xơ còn là thức ăn cho các bạn vi sinh vật sống ở trong đường ruột khỏe mạnh. Mà các bạn vi sinh vật ở đường ruột khỏe mạnh thì sẽ giúp phân giải và hấp thu thức ăn tốt hơn, dẫn đến việc các bạn không cần ăn quá nhiều mà vẫn đủ chất. Và chất xơ còn giảm táo bón và hạn chế các bệnh lý về đường ruột trong tương lai rất đáng kể. Chính vì lợi ích của chất xơ mà chúng ta không thể bỏ qua chất dinh dưỡng này trong bữa ăn của mình được. Nếu như các mẹ và các bạn đang đi làm văn phòng mà điều kiện hạn hẹp không cho mình ăn được đủ chất xơ, thì các bạn có thể tìm nhiều nguồn chất xơ trong trái cây. Những cái trái cây xanh, ít ngọt, ví dụ như là chuối, ví dụ như là táo, bưởi. Các bạn có thể bổ sung trước giờ ăn, trước khoảng 1 tiếng, hoặc là ăn trong những cái giờ giải lao, giờ phụ để lấy thêm đủ chất xơ cho cơ thể. Đó là bí quyết của mình. Và bí quyết số 3
đó là chia nhỏ bữa ăn thành nhiều bữa nhỏ. Các bạn có để ý rằng nhiều người ăn một ngày 5 đến 6 bữa nhưng họ vẫn giảm được cân. Các bạn có thấy điều này lạ không ạ? Là bởi vì sao? Việc bạn chia nhỏ bữa ăn hàng ngày ra, cụ thể là 3 bữa chính và 2 bữa phụ, có thể giúp cho bạn giảm cảm giác thèm ăn liên tục, tăng cảm giác no ở mỗi lần ăn và giúp cho bạn không ăn quá nhiều ở các bữa tiếp theo vì đã để cơ thể mình đói một thời gian dài. Các bạn có thể chia thời gian ăn các bữa chính như là 7 giờ sáng, 11 giờ trưa và 5-6 giờ chiều. Thì các bữa phụ sẽ đi kèm, đó là bữa phụ sáng vào khoảng 9 giờ và bữa phụ chiều vào khoảng 3 giờ chiều. Việc này sẽ giúp cho các bạn làm ổn định lượng đường huyết và giảm cảm giác đói, cảm giác thèm ăn cồn cào. Và các bữa sau thì các bạn cũng sẽ ăn rất là chậm vì các bạn không cảm thấy quá đói và các bạn cũng sẽ cảm thấy rất là nhanh no. Chính vì điều này sẽ giúp cho các bạn không nạp năng lượng dư thừa vào cơ thể, và việc chia nhỏ bữa ăn sẽ giúp các bạn giữ cân giữ dáng lâu dài và hiệu quả. Và các bạn nên ăn gì vào những bữa phụ? Dung chia sẻ đó là bữa phụ sáng các bạn có thể chọn thức ăn như là sữa chua ít đường hoặc sữa chua không đường nếu như các bạn có thể ăn được, và các loại trái cây hơi ngọt. Các bạn có thể chọn 2 loại, một ngọt và một không ngọt, để buổi sáng mình có thể đủ năng lượng hoạt động và không bị thiếu đường quá mức. Buổi chiều các bạn có thể lựa chọn những cái loại hạt như là hạt óc chó, hạnh nhân và các loại hạt cung cấp chất béo, omega 3 và chất xơ để giúp cho các bạn tăng cảm giác no ở cái bữa ăn tiếp theo. Và các bạn chú ý không nên ăn các loại trái cây ngọt vào buổi phụ chiều vì sẽ làm tăng đường huyết và tăng năng lượng đột ngột, và các bạn cũng sẽ không giảm cân hiệu quả. Và việc chia nhỏ bữa ăn sẽ giúp cho các bạn ổn định được cân nặng lâu dài khi các bạn ăn vừa đúng vừa đủ. Bí quyết thứ tư đó là kiểm soát các thức ăn làm gia tăng đường huyết, gia tăng insulin trong cơ thể. Các bạn cũng biết rằng insulin là một hormone cực kỳ quan trọng, đóng vai trò cần thiết trong việc tiêu hủy mỡ và kể cả gia tăng khối mỡ trong cơ thể. Là bởi vì sao? Insulin như một cái chiếc chìa khóa mở cửa tế bào, giúp cho đường đi vào tế bào và có năng lượng hoạt động. Thì đầu tiên insulin sẽ đưa năng lượng lên các tế bào não, sau đó đến các tế bào cơ, đến các nội quan, gan và cuối cùng là đưa vào các tế bào mỡ thừa. Và các tế bào ở não, cơ và gan nhận một lượng năng lượng rất là hạn chế, trong khi các tế bào mỡ thừa thì chúng nhận năng lượng không giới hạn. Chính vì vậy nếu như các bạn đưa thức ăn mang nhiều tinh bột đường, mang nhiều lượng đường, đặc biệt là các thức ăn như là các bánh kẹo ngọt, các thức ăn được lấy từ đường công nghiệp, chế biến công nghiệp, thì sẽ làm gia tăng cái lượng insulin lên đáng kể và gia tăng khối mỡ. Tiếp theo, insulin giảm rất là chậm. Cụ thể là các bữa ăn đầu tiên bạn ăn quá nhiều tinh bột đường, nhưng bữa ăn sau bạn ăn rất ít, insulin vẫn còn ở nồng độ cao và biến những cái năng lượng tinh bột đường bạn ăn thành mỡ trực tiếp. Và nếu bạn muốn ổn định được cái lượng insulin mà bạn vừa ăn vào thì mất thời gian rất lâu, gần khoảng là 3 tuần bạn mới trở về được cái mức insulin ban đầu. Chính vì lẽ đó mà bạn thấy có rất là nhiều người họ ăn ít nhưng mà họ rất là thừa cân. Và để mà đạt cái mức insulin thấp trong vòng thời gian ngắn, bạn phải nhịn ăn tinh bột đường hoàn toàn trong vòng 5 ngày. Chính vì điều đó bạn nên kiểm soát được cái lượng đường đưa vào mỗi bữa ăn. Không nên ăn các bánh kẹo quá ngọt hoặc các loại trái cây chế biến sấy khô. Nó làm tăng cái đường huyết của mình lên rất là nhanh chóng. Và nếu như bạn thích ăn một hũ sữa chua dâu tây chẳng hạn, bạn nên mua những cái loại sữa chua ít đường và cho dâu tây tươi vào, thay vì một hũ sữa chua có mức dâu tây sẵn ở trong đó. Như vậy thì cái lượng đường huyết của bạn nó mới ổn định và insulin tiết không nhiều. Cái việc mà kiểm soát được insulin này Dung thấy rất là hiệu quả, bởi vì khi mà Dung để ý tới tinh bột và những cái lượng đường đưa vào cơ thể thì Dung ăn ít đi lượng đường và tăng lên rau củ quả, tăng lên chất đạm, thì mình thấy cái phần mỡ thừa ở bụng nó giảm đi hàng ngày. Và sau 2 đến 3 ngày mình áp dụng ăn giảm insulin thì mình cảm thấy bụng mình giảm đi đáng kể. Các bạn hãy áp dụng và các bạn sẽ cảm thấy nó cực kỳ hiệu quả. Bí quyết thứ 5 đó là ăn đủ chất.
càng ăn đủ chất, bạn sẽ càng đạt được hiệu quả của việc giảm cân. Bởi vì các chất dinh dưỡng cần thiết, ví dụ như là nước, chất đạm, tinh bột đường, tinh bột đường bạn chỉ giảm thôi chứ không loại bỏ khỏi bữa ăn của mình nha. Chất béo omega 3, vitamin, khoáng chất, chất xơ và những cái dưỡng chất thực vật làm nên nhiều màu sắc của nhiều rau củ quả trái cây thì sẽ giúp cho bạn tăng chuyển hóa năng lượng, bởi vì nó là thức ăn của tế bào. Khi tế bào bạn khỏe, nội quan bạn khỏe thì việc đốt năng lượng sẽ rất là cao. Cho nên bạn chú ý ăn càng đủ chất thì việc chuyển hóa năng lượng sẽ càng tốt hơn. Bạn biết không, chất đạm bạn cũng cần phải ăn đủ. Cụ thể là dựa trên ký cân nặng của cơ thể bạn thì bạn hãy tính 1 ký cơ thể cần 1 gram chất đạm mỗi ngày. Ví dụ như là Dung 50 kg thì Dung sẽ cần 50 gram chất đạm mỗi ngày là ít nhất. Và khi mà Dung ăn đủ chất đạm như vậy thì cái khối cơ của Dung được duy trì và cái việc mà đốt cháy năng lượng từ cơ rất là đáng kể. Tiếp theo đó là chất béo omega 3 được lấy từ dầu ô liu, từ các loại cá béo như là dầu như cá hồi và trái bơ, hoặc là các loại hạt như là hạt óc chó, hạt hạnh nhân vân vân, thì sẽ giảm cảm giác thèm ăn bằng việc nó kiểm soát hormone báo đói và hormone báo no làm việc rất là hiệu quả. Khi bạn ăn đủ một nguồn năng lượng cần thiết thì theo cơ chế của cơ thể thì hormone báo no sẽ nhảy ra và sẽ giúp bạn dừng ăn. Chính omega 3 là cái nguyên liệu giúp cho hormone báo no hoạt động hiệu quả. Và tiếp theo đó là chất xơ. Như Dung nói ở bí quyết số 2, chất xơ đóng góp rất là quan trọng trong việc kiểm soát cân nặng, đó là giảm hấp thu chất béo và tinh bột đường đi vào máu, giảm tích lũy mỡ thừa, cho nên bạn cần đảm bảo chất xơ 400 tới 720 gram một ngày. Và các vitamin khoáng chất cũng vậy, tuy chỉ cần một lượng nhỏ mỗi ngày thôi là dưới 1 gram, nhưng không thể thiếu được. Các khoáng chất ví dụ như là đồng sắt, kẽm, canxi, magie sẽ giúp cho các bạn không những là đảm bảo cơ thể hoạt động bình thường, giúp dẫn truyền xuân thần kinh và giúp cho hệ miễn dịch của bạn được khỏe mạnh. Rồi các vitamin giúp cho các nội quan của bạn kèm với lại các nội tiết tố của bạn được ổn định là nhờ các vitamin khoáng chất, cộng với lại những cái chất như tinh bột, như là chất béo omega 3, như là chất xơ vào cơ thể, và cộng thêm với nước. Đây là 8 nhóm chất mà không chất nào quan trọng hơn chất nào. Bạn cần phải bổ sung vào khẩu phần ăn của mình. Nếu như bạn ăn uống thiếu thì chắc chắn cơ thể của bạn sẽ được làm mới mỗi ngày, trẻ trung mỗi ngày và cân nặng vóc dáng cũng như mong muốn. Và chỉ đơn giản bằng 5 bí quyết ăn uống như thế này thì Dung đã giữ được vóc dáng của mình từ khi sinh bé thứ hai cho đến nay. Mặc dù các bạn thấy là Dung đang 50 kg, nhưng mà ở đây 50 kg của Dung là rất là nhiều cơ và rất là ít mỡ. Thì các bạn có mong muốn được cái vóc dáng như Dung không ạ? Nếu các bạn yêu thích và thấy video này hữu ích, hãy bấm like, share cho nhiều người bạn bè của mình cùng biết và bấm đăng ký kênh để đón chờ thêm nhiều video hấp dẫn và thú vị hơn từ Thùy Dung nha. Xin chào và hẹn gặp lại.